Xin chào anh em. Cửa hàng Phật Safety hôm nay xin giới thiệu với anh em một cây bô over. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng test lên chiếc xe Suzuki Rider FI hay phiên bản 2017. Và cây bô này mình đã độ bầu hơi nhập khẩu, và cổ của nó thì chỉ là cổ inox thường thôi nhé. Và sau đây thì chúng ta cùng nhau test âm thanh của cây bô over này, xem là chất lượng của cây bô như thế nào. Và mình đã độ bầu bô lên, chắc chắn là âm thanh nghe sẽ rất là khác biệt. Anh em chúng ta cùng nghe và cảm nhận nhé. Rồi, ok, xin mời nổ máy. Rồi, ban đầu chúng ta sẽ nghe guarantee nhé. Rồi, anh em cảm thấy guarantee thế nào? Rồi, anh em đã được nghe âm thanh của nó. Thật sự là mình không nghĩ đây là một chiếc xe có dung tích xi lanh là 150 phân khối. Nó gần như là âm thanh của phân khối lớn, cực kỳ là uy lực và liền mạch. Nó không hề có một cái chút ngắt quãng nào. Nó nổ rất là liền mạch luôn. Anh em có thể cảm nhận thấy nhá. Đây này, chúng ta cứ nghe guarantee của nó này. Đó, và anh em chúng ta sẽ để ý cái lúc về ga nhé. Chủ yếu là phải để ý được cái lúc về ga đó. Khi về ga nó sẽ liền mạch, chứ nó không có tiếng lộp bộp và không có sự ngắt quãng. Rồi, ok. Cây bô over này mình đã test lên chiếc Suzuki Rider. Và cây bô này cũng là do một khách hàng ở trong miền Nam đã đặt cho mình, mình làm. Và cửa hàng đã chính thức hoàn thiện cây bô này. Rồi, rất là cảm ơn toàn thể anh em đã lắng nghe và xem clip của mình. Rất mong nhận được sự ủng hộ của toàn thể anh em. Cửa hàng Phật Safety chúc toàn thể anh em luôn mạnh khỏe và gặp nhiều may mắn. Cửa hàng có địa chỉ tại 159 Ba Hàng, Phổ Yên, Thái Nguyên. Số điện thoại 01644 356 199. Cửa hàng sẽ nhận độ tất cả các loại bô lên các dòng xe. Anh em chỉ cần đưa ra yêu cầu, cửa hàng Phật Safety sẽ làm theo yêu cầu. Và đặc biệt là cửa hàng sẽ tinh chỉnh lại âm thanh. Một là chúng ta sẽ gắn thêm bầu bô. Nếu bầu bô vẫn chưa ok, chúng tôi sẽ gắn thêm tiêu giảm thanh, hoặc là sẽ tìm cách để cho chiếc xe hoạt động ổn định, tiết kiệm nhiên liệu và vẫn cho được âm thanh trầm ấm và phấn khích. Rất là cảm ơn toàn thể anh em đã quan tâm. Xin chào và hẹn gặp lại.